Chào bạn, có một khán giả có ý mình nói về lịch sử của Đông Bắc Á, tức là bao gồm Đông Bắc của Trung Quốc, Triều Tiên, Hàn Quốc và Nhật Bản. Tất nhiên mình sẽ không chỉ miêu tả lịch sử của họ, tại vì các bạn có thể tự đi đọc Wikipedia, hay là đơn giản hơn, trực tiếp đi hỏi ChatGPT, đó là Wikipedia cấp cao hơn. Bây giờ ta có ngày ngày ta tận dụng ChatGPT viết ra bài văn và sau đó có phần mềm AI có thể trực tiếp lồng tiếng và edit làm thành một video. YouTuber như vậy chỉ cần biết hỏi câu hỏi cho AI thôi, không cần một mình đi nghiên cứu và đọc sách như mình. Một ngày làm 20 cái video tiêu làm được, cùng mình phải dành nhiều thời gian nghiên cứu và viết bài. Có lẽ đến khi video này được công khai, YouTuber như mình đã bị đào thải rồi. Có lẽ mình cũng nên tận dụng ChatGPT làm video, chỉ hỏi câu hỏi thôi, không cần suy nghĩ nội dung video có ý nghĩa hay giá trị hay không. Ví dụ hỏi người nước ngoài ngạc nhiên với cái gì của Việt Nam. Bây giờ trên thế giới có 195 quốc gia. Mình từng cái tập vào câu hỏi. Hôm nay là người Malaysia ngạc nhiên cái gì, ngày mai là người Trung Quốc ngạc nhiên cái gì. Mình có thể làm 195 cái video. Cuối cùng có thể hỏi người Việt Nam ngạc nhiên với cái gì của Việt Nam. Trong video hôm nay mình sẽ kết hợp một bài học lịch sử để miêu tả lịch sử của Đông Bắc Á, đó là liên quan đến sự hư hậu của nghề tinh hoa. Đó là một giải pháp mà ChatGPT không có khả năng đưa ra được. AI chỉ có thể đưa ra thông tin nhưng không thể biết tóm lại bài học lịch sử ở đằng sau hiện tượng. Ok, mấy các bạn coi bản đồ, chúng ta có thể phân loại khu vực Đông Bắc Á thành 4 khu vực. Một là đồng bằng Đông Bắc Trung Quốc, trước thế kỷ 20, người dân ở bên này chủ yếu là người dân du mục, ở bên này có thể trồng trọt nhưng lượng sản xuất không cao. Phải đến thế kỷ 20, nhờ người Nhật Bản thực dân ở đây mang lại kỹ thuật nông nghiệp hiện đại, mới khai thác ra nhiều thổ địa trồng trọt ở đây. Bây giờ bên này đã trở thành vùng sản xuất lương thực rất quan trọng của Trung Quốc. Nhưng trước khi thế kỷ 20 không phải là như vậy. Bên này là vùng du mục, đó chính là xuất xứ của các dân tộc du mục mà chinh phục Trung Quốc, bao gồm người Tiên Ti của nhà Đần, người Khiết Đan của nhà Liêu, người Nớ Trưng của nhà Kim và người Mán của nhà Thanh. Trong video hôm nay, xin đề mình gọi khu vực này là vùng Đông Bắc Mỹ Điển. Hay là bên này, từ dãy núi Trường Tẹt hướng Nam đến sông Hán, bên này có thể trồng trọt. Cả người Hàn Quốc và người Triều Tiên đều chấp nhận dân tộc của họ là Bắc Ngưỡng từ đây. Bên này là khu vực đầu tiên tiếp nhận văn hóa Trung Hoa. Vào thế kỷ 2 trước công nguyên, Trung Quốc kết thúc thời đại chiến quốc, nhà Tần thống nhất Trung Quốc, nhưng không lâu sau thì sụp đổ. Trung Quốc lại bước vào thời đại chiến loạn. Khi đó có một hậu duệ quý tộc của nhà Yên có tên là Vệ Mãn tháo chạy và xây dựng một chính quyền ở đây. Sau đó Hán Vũ Đế tiêu diệt chính quyền này và tô hộ đây. Vào thế kỷ 3 trước công nguyên, vì nhà Hán sụp đổ, có một chính quyền từ dân tộc du mục xây dựng có tên là Cao Câu Lý từ vùng Đông Bắc xuống Nam chinh phục khu vực này, thay thế thế lực Trung Hoa. Có thể nói khu vực này là khu vực từ Hán hóa sớm nhất, cũng là phải luôn luôn chịu áp lực từ dân tộc du mục từ vùng Đông Bắc. Bây giờ khu vực này là thuộc về Triều Tiên. Xin đề mình gọi khu vực này là vùng Triều Tiên trong video hôm nay vì tiện. Ba là bên này ở miền Nam của sông Hán. Bên này không chỉ thích hợp với sự trồng trọt, còn thích hợp với sự thương mại. Bên này có liên kết công trình thương mại trên biển giữa phương Đông và phương Tây, là khu vực có thể sớm hơn tiếp xúc văn hóa từ phương Tây, bao gồm Phật giáo từ Ấn Độ và Kitô giáo từ châu Âu và nước Mỹ. Trước thế kỷ 4, khu vực này là thuộc về một liên minh bộ lạc có tên là Tam Hàn. Quốc hiệu của Hàn Quốc bây giờ chính là Bắc Ngưỡng từ tên hiệu của liên minh bộ lạc này. Bây giờ bên này cũng là thuộc về lãnh thổ của Hàn Quốc. Xin đề mình gọi khu vực này là vùng Hàn Quốc vì tiện. Cuối cùng là bên này, tức là Nhật Bản vào bây giờ. Bên này tương tự với vùng Hàn Quốc, cũng là có liên kết công trình thương mại trên biển giữa phương Đông và phương Tây và thích hợp với sự trồng trọt. 15.000 năm trước, trong thời kỳ băng hà, thổ địa của Nhật Bản đã liên kết đến đại lục châu Á. Khi đó có người dân từ Đông Nam Á vượt biển di cư đến Tây. Sau đó thời kỳ băng hà kết thúc, mực nước biển tăng cao, bán đảo Triều Tiên xuất hiện. Nước biển chia kết Nhật Bản với đại lục châu Á. Những người dân mà di cư đến Tây vào hồi trước, họ trở thành người bản xứ của Nhật Bản. Sau đó có người dân biết cưỡi ngựa từ Đông Bắc Á vượt qua nước biển và chinh phục Tây. Cho nên bây giờ gene của người Nhật Bản có hai thế hệ, người châu Á của Đông Bắc Á và Đông Nam Á. Văn hóa của họ cũng là kết hợp văn hóa Đông Bắc Á và Đông Nam Á. Ví dụ ngày xưa phụ nữ Nhật Bản cũng có dùng răng đen. Xin đề mình gọi khu vực này là vùng Nhật Bản vì tiện. Thưa quý vị, bây giờ cả dân tộc Nhật Bản và dân tộc Triều Tiên đều có thần thoại dân tộc của riêng mình.
Trong thần thoại của Nhật Bản, tổ tiên của họ là thần Amaterasu, tức là thần mặt trời, chính là cha mẹ của thần Amaterasu sáng tạo ra quần đảo Nhật Bản. Còn trong thần thoại của Hàn Quốc và Triều Tiên, tổ tiên của họ là thần Tản Quân, tức là thần linh của núi Trần Tệ. Thần thoại tất nhiên là không thể 100% thật, nhưng mà điều đó không quan trọng. Điều quan trọng là tại sao người ta phải sáng tạo ra thần thoại. Trong tình hình của Nhật Bản, chúng ta có thể phát hiện rằng thần thoại của Nhật Bản là theo một cuốn sách có tên là Nhật Bản Thơ Kỷ. Cuốn sách này là được biên soạn vào thế kỷ 7 dưới mệnh lệnh của Thiên Hoàng, và theo sách lịch sử Trung Hoa vào khi đó tức là Cửu Tầng Thơ. Nhật Bản vào khi đó chỉ là một khu vực có nhiều bộ lạc thôi, không có một quốc gia thống nhất. Thậm chí có viết rằng sứ giả Nhật Bản đi tới Trung Quốc thường không trả lời chân thật, làm Trung Quốc nghi ngờ. Bây giờ có nhà nghiên cứu Nhật Bản có tên là Okada Hidehiro đã có thể bình tĩnh và tóm lại một cách khách quan rằng khi bắt đầu Nhật Bản là một khu vực có nhiều di dân, những di dân tạo nên nhiều cộng đồng và bộ lạc. Họ có làm thương mại với nhau và giao lưu với nhau. Trước khi nhà Tùy và nhà Tần thống nhất Trung Quốc, họ không có một ý thức tạo nên một quốc gia thống nhất, tại vì không có cảm thấy thiết yếu. Nhưng sau khi nhìn thấy nhà Tần攻kích vùng Hàn Quốc, cho nên họ cảm thấy nên đoàn kết nhau và xây dựng một chính quyền trung ương để đề phòng cuộc xâm lược của nhà Tần mà có thể sẽ xảy ra trong tương lai. Từ khi đó, thần thoại của Thiên Hoàng mới được sáng tạo ra. Người Nhật Bản mới có một gia hệ Thiên Hoàng và có một quốc gia. Còn tình hình Hàn Quốc là thần thoại về thần Tản Quân là theo cuốn sách Tam Quốc Di Sử. Cuốn sách này là được biên soạn vào thế kỷ 13. Tam Quốc là chỉ Tân La, Cao Câu Ly và Bắc Tế. Cao Câu Ly là ở vùng Triều Tiên và vùng Đông Bắc, còn Tân La và Bắc Tế là ở vùng Hàn Quốc. Ba quốc gia này là được hoàn toàn thống nhất vào thế kỷ 10, tạo nên một quốc gia có tên là Cao Ly. Tên Korea chính là bắt nguồn từ quốc gia này. Bây giờ cũng có một nhà nghiên cứu Hàn Quốc có tên là Stella Xu có thể bình tĩnh và tóm lại một cách khách quan rằng thật ra trước khi Vương quốc Triều Tiên bị Nhật Bản thực dân vào thế kỷ 20, thần thoại của thần Tản Quân không quan trọng lắm. Sĩ phu của Triều Tiên là quy trọng một nhân vật có tên là Cơ Tử nhiều hơn thần Tản Quân. Theo sử ký, Cơ Tử là quý tộc của nhà Thân, là người đầu tiên mang văn hóa Trung Hoa tới vùng Triều Tiên vào thế kỷ 12 trước công nguyên. Sở dĩ những sĩ phu của Vương quốc Triều Tiên coi trọng Cơ Tử là vì thế câu chuyện Cơ Tử có thể biểu thị rằng văn hóa Nho giáo đã được phát triển rất sớm ở vùng Triều Tiên rồi, có nghĩa là Triều Tiên có văn minh rất cao. Nhưng mà đến thế kỷ 20, dân tộc Triều Tiên muốn xây dựng một quốc gia dân tộc. Nếu những mình Cơ Tử thì có nghĩa là Triều Tiên luôn luôn bị văn hóa Trung Hoa ảnh hưởng và không có văn hóa độc lập, cho nên người trí thức của họ mới chuyển sang nâng cao địa vị của Tản Quân, có nghĩa là họ có một nguồn gốc văn hóa mà độc lập với Nhật Bản và Trung Quốc. Chúng tôi không thuộc về dân tộc Nhật Bản và Hàn Quốc, có thể trực tiếp bỏ qua, trực tiếp nhìn vào những lực lượng ở đằng sau mà tạo nên quốc gia của họ. Thưa quý vị, những lực lượng tạo nên quốc gia của họ rất hiển nhiên đó là đấu tranh giữa chính quyền Trung Nguyên và dân tộc Du Mục ở Đông Bắc. Chiến tranh quy mô lớn giữa chính quyền Trung Nguyên và dân tộc Du Mục là đầu tiên xảy ra vào thế kỷ 1 trước công nguyên. Khi đó Hán Vũ Đế động viên toàn quốc đánh bại Hung Nô, sau đó tô hộ vùng Triều Tiên. Kết quả của chiến tranh này tạo nên một xung kích cho những dân tộc Du Mục ở vùng Đông Bắc. Trước khi đó họ không thấy quốc gia nông nghiệp như nhà Hán có khả năng đánh bại liên minh bộ lạc Du Mục của họ. Sau khi đó họ cảm thấy uy hiểm rồi, cũng là bắt đầu học tập kỹ thuật tổ chức quốc gia của người Hán. Biện pháp là xâm vào khu vực nông nghiệp, xây dựng một đô thành là một căn cứ địa cố định, và dựa vào căn cứ địa này chiêu tập hay thu hút các bộ lạc và hậu tộc ở xung quanh đến đây để gia nhập quốc gia của mình, dần dần tạo nên một tập đoàn mạnh mẽ. Đầu tiên có bộ lạc của người Phú Dư từ vùng Đông Bắc hướng Nam đi tới vùng Triều Tiên và xây dựng đô thành ở bên Nam của sông Áp Lục. Dựa vào đô thành này, họ thành lập một quốc gia có tên là Cao Câu Ly. Sau đó có một hoàng tử của Cao Câu Ly vượt qua sông Hàn đi tới vùng Hàn Quốc và xây dựng một đô thành ở Incheon của bây giờ, thành lập một quốc gia khác có tên là Bắc Tế. Khi đó vùng Hàn Quốc vốn là kiểm soát bởi một liên minh bộ lạc có tên là Tam Hàn, có Mã Hàn, Thịnh Hàn và Biên Hàn. Mã Hàn vốn là mạnh nhất nhưng sau đó bị Bắc Tế chính phủ, còn Thịnh Hàn và Biên Hàn phải chặt chẽ hóa tổ chức của mình, nhưng phải đến thế kỷ 5 họ mới cố tình hóa gia hệ của hoàng gia, tạo nên một quốc gia có tên là Tân La. Từ khi đó vùng Triều Tiên và vùng Hàn Quốc bước vào thời đại Tam Quốc.
cùng có một nhóm người khác ở vùng Đông Bắc lựa chọn trực tiếp xâm vào Trung Quốc thì họ sẽ có đấu tranh nghiêm khắc hơn, họ được gọi là người tiên ti. Họ phải đấu tranh với nhà Hán, nhà Ngụy và nhà Tấn, cũng bao gồm những bộ lạc hung nô sinh sống ở Đông Bắc miền Bắc Trung Quốc. Phải đến thế kỷ 4, họ mới xây dựng một quốc gia gọi là nhà Yên. Họ lập đô ở khu vực miền Nam nhất của vùng Đông Bắc. Chúng ta có thể nhìn thấy rằng họ lấy tên Yên làm quốc hiệu, thì chắc là trong tầng lớp tinh hoa của họ có sĩ phú, cho nên họ không lấy tên hiệu của bộ lạc mình làm quốc hiệu, mà là lấy quốc hiệu của Chơ Hầu Quốc Trung Hoa ngày xưa. Họ là Hán hóa hơn những quốc gia ở vùng Triều Tiên và vùng Hàn Quốc. Họ cũng đánh bại Cao Câu Lý, chiếm lĩnh từ miền Bắc của sông Áp Lục. Sau Cao Câu Lý bị đánh bại rồi, họ dựng ra nhà Yên của người tiên ti. Vì có hấp thu văn hóa nho giáo nhiều hơn, cho nên có thể xây dựng một đội ngũ quan lại ở Đô Thành. Cơ cấu chính phủ là chặt chẽ hơn. Vì vậy Cao Câu Lý cũng bắt đầu tiếp nhận nho giáo, xây dựng整hợp nho giáo, bồi dưỡng đội ngũ quan lại. Sau đó có một nhóm người tiên ti khác, họ là ít Hán hóa hơn, họ là từ Mông Cổ đến, họ tiêu diệt nhà Yên, họ xây dựng một quốc gia có tên là nhà Ngụy. Có thể thấy rằng trong tập đoàn của họ cũng có sĩ phú. Tập đoàn nhà Ngụy trải qua mấy lần đấu tranh nội bộ, sau đó tiếp nhận một chế độ rất quan trọng của văn hóa Trung Hoa, đó là九品中正制, cửu phẩm trung chính chế, tức là phân loại các gia tộc của thủ lĩnh bộ lạc hay hậu tộc thành 9 phần cấp, tạo nên một tầng lớp quý tộc có đẳng cấp tỉ mỉ hơn, giảm bớt cuộc đấu tranh quyền lợi trong nội bộ. Dù sao, cuộc đấu tranh quyền lợi là không thể hoàn toàn bị biến mất. Sau đó tập đoàn của người tiên ti trở thành hai nhóm ở bên Đông và bên Tây. Cuối cùng là bên Tây thống nhất lại bên Đông, xây dựng nhà Tùy và nhà Tần thống nhất lại Trung Quốc vào thế kỷ 7. Sau đó mới chuyển sang đi công kích vùng Triều Tiên. Nếu bạn có coi video tuần trước của mình thì chắc đã biết rằng tổ chức của dân tộc Du Mục là Liên minh Bộ Lạc. Trung ương của Liên minh Bộ Lạc này là Bộ Lạc của nhà vua. Tất cả quốc gia ở Đông Bắc Á đều là bắt nguồn từ Liên minh Bộ Lạc và sau đó hấp thu văn hóa Hán để xây dựng một đội ngũ quan lại. Nói một cách đại khái nhất, khi bắt đầu Liên minh Bộ Lạc xây dựng hay chiếm lĩnh một đô thành làm căn cứ địa, và quan hệ giữa các thủ lĩnh đều rất bình đẳng. Thậm chí nhà vua là được bầu cử ra. Sau đó vì muốn chặt chẽ hóa tổ chức của tập đoàn, cho nên mới chấp nhận một hoàng gia làm trung tâm, giảm bớt cuộc đấu tranh nội bộ. Vì vậy có thể mở rộng quy mô tổ chức hơn nữa, có thể thu hút bộ lạc hay hậu tộc xung quanh đô thành gia nhập liên minh, cùng nhau tạo nên một tầng lớp quý tộc. Sau đó vì muốn động viên tổ chức một cách hiệu quả hơn thì sẽ học theo người Hán, xây dựng một đội ngũ quan lại ở đô thành, và những thủ lĩnh trong liên minh sẽ được trao quan chức, trở thành quan lại. Tại vì quý tộc sẽ cạnh tranh vì quan chức, cho nên sẽ khiến một cải cách cấp tiến hơn xảy ra, đó là học theo cửu phẩm trung chính chế của Trung Hoa, phân loại các gia tộc của quý tộc thành mấy phần cấp, không nhất định là có 9 phần cấp. Gia tộc có phần cấp cao có thể tra chuyển con nối, quan chức có phần cấp cao. Tuy nhiên, sự cải cách này cũng không thể đảm bảo cuộc đấu tranh nội bộ sẽ kết thúc. Vấn đề là những quý tộc có phần cấp cao sẽ uy hiếp đến quyền lực của nhà vua, cho nên nhà vua có thể chấp hành một cải cách cấp tiến hơn, đó là chế độ khoa cử. Nhà vua có thể trao quan chức quan trọng cho những người đã đủ khoa cử. Họ là xuất thân từ giai cấp bình dân, nhà vua có thể tận dụng họ để kìm hãm quý tộc. Từ Liên minh Bộ Lạc Nguyên Thủy phát triển đến chính phủ khoa cử, tức là đa số quan lại đều có đủ khoa cử. Chúng ta có thể đưa ra một quan phủ mà có 4 mức độ. Liên minh Bộ Lạc Nguyên Thủy sự xây dựng cơ cấu chính phủ trung ương, sự phân loại đẳng cấp quý tộc, chế độ khoa cử. Càng tiếp cận với Liên minh Bộ Lạc Nguyên Thủy thì sức động viên tổ chức càng yếu, nhưng sức chiến đấu của tổ chức càng cao. Còn càng tiếp cận với chế độ khoa cử thì sức động viên tổ chức càng cao, nhưng sức chiến đấu của tổ chức càng yếu. Tiếp theo, xin để mình lấy lịch sử của Đông Bắc Á để giải thích bài học lịch sử này. Vào thế kỷ 7, tập đoàn của người tiên ti, nhà Tùy và nhà Tần thống nhất lại Trung Quốc và đều từng có động viên toàn quốc để đi chiến tranh với Cao Câu Lý, nhưng mà đều thất bại. Sở dĩ nhà Tùy và nhà Tần muốn đi đến Cao Câu Lý là vì Cao Câu Lý từ chối cống nạp cho Trung Quốc, ý là không chấp nhận hoàng đế Trung Quốc là bá chủ Đông Á. Cao Câu Lý là bắt nguồn từ người Phù Dư từ vùng Đông Bắc nhập vào vùng Triều Tiên và xây dựng đô thành ở đây. Khi nhà Tùy và nhà Tần công kích họ,
Cao Câu Li đã lập đô ở Pyongyang, tức là thủ đô của Triều Tiên của bây giờ. Trong quốc gia của họ có những thủ lĩnh bộ lạc du mục ở vùng Đông Bắc. Họ rất thiện chiến, họ cũng có những hào tộc mà có văn hóa cao hơn ở vùng Triều Tiên, tại vì bên này đầu tiên từ nhà Han đô họ, cho nên văn hóa cao hơn, năng lực tổ chức là cao hơn. Cao Câu Li từ chối công nặng, có nghĩa là họ thấy địa vị của mình là bằng với Trung Hoa. Thế đối với những thủ lĩnh bộ lạc ở vùng Đông Bắc, họ sẽ thấy ở thế giới Đông Á có hai bá chủ, một là Cao Câu Li, một là Trung Hoa, họ có thể lựa chọn nên gia nhập bên nào. Đối với Trung Hoa, họ sẽ sợ hãi nếu những thủ lĩnh bộ lạc gia nhập Cao Câu Li thì Cao Câu Li sẽ có năng lực thay thế họ, giống như tổ tiên của họ từ vùng Đông Bắc tạo nên một liên minh bộ lạc khổng lồ và hướng Nam chinh phục miền Bắc Trung Quốc, cho nên họ phải tiêu diệt thế lực của Cao Câu Li, nhanh chóng xác định địa vị bá chủ Đông Á của mình. Nhưng mà nhà tuổi đồng viên toàn quốc đều không thể đánh bại Cao Câu Li, vì hao mòn tài nguyên xã hội thái quá, kích thích người dân khởi nghĩa, cho nên sụp đổ. Nhà Tần cũng là động viên toàn quốc đi đánh Cao Câu Li, trải qua mấy lần thất bại, cuối cùng thành công, nhưng là vì có thế lực ở vùng Hàn Quốc giúp đỡ, tức là Tân La. Về mặt sự phát triển tổ chức, nhà Tần đã có chấp hành chế độ khoa cử rồi. Cao Câu Li và Bắc Đế chỉ có xây dựng một cơ cấu chính phủ trung ương thôi. Còn Tân La đã có phân loại đẳng cấp quý tộc của họ, chế độ của họ gọi là chế độ quốc phần, quý tộc của họ có 4 đẳng cấp. Khi bắt đầu Bắc Đế muốn chinh phục Tân La chuyển sang yêu cầu đồng minh với nhà Tần đáp ứng và đưa quân hỗ trợ Tân La tiêu diệt Bắc Đế. Sau đó nhà Tần yêu cầu Tân La đưa quân hỗ trợ mình tiêu diệt Cao Câu Li. Khi đó có một sự may mắn xảy ra cho nhà Tần. Cao Câu Li vì đấu tranh nội bộ có một quý tộc chuyển sang gia nhập nhà Tần. Vì vậy vào năm 668, nhà Tần thành công liên hợp Tân La tiêu diệt Cao Câu Li. Sau đó nhà Tần muốn tiếp tục chiếm lĩnh toàn khu vực của vùng Triều Tiên và vùng Hàn Quốc, nhưng mà thất bại. Tân La chiêu tập những quý tộc cũ của Cao Câu Li đuổi ra nhà Tần và kiểm soát một phần của vùng Triều Tiên và toàn vùng Hàn Quốc. Sau đó những quý tộc cũ của Cao Câu Li xây dựng lại một quốc gia mới có tên là Vương quốc Bộc Hải ở vùng Đông Bắc, nhưng mà đó là tên mà nhà Tần đặt cho họ. Thật ra họ vẫn là tự xưng Cao Câu Li, họ là lập đô ở miền Trung của vùng Đông Bắc. Quý tộc của họ chắc là đa phần là thủ lĩnh bộ lạc du mục và chỉ có kiểm soát ở bên đông của vùng Đông Bắc. Chúng ta có thể nhìn thấy rằng tổ chức của nhà Tần là chặt chẽ nhất, nhưng nếu họ không có sự giúp đỡ của Tân La và sự phản bội của quý tộc Cao Câu Li, họ không thể đánh bại được Cao Câu Li. Sức chiến đấu của nhà Tần là yếu hơn Cao Câu Li, thậm chí yếu hơn Tân La, tại vì Tân La có thể đuổi ra họ khỏi vùng Hàn Quốc. Tại sao vậy? Tại vì trong tình huống của Đông Á, tổ chức chặt chẽ hóa là bằng với tập quyền hóa, để nhà vua có thể điều khiển quý tộc một cách hiệu quả hơn, có thể động viên tài nguyên của quý tộc một cách hiệu quả hơn, và đó sẽ khiến quý tộc thiếu động lực phát triển bản thân mình. Tại vì họ sẽ nghĩ rằng bây giờ tôi vất vả điều hành lãnh thổ của tôi, phát triển quân đội của tôi, tạo công nghiệp tại địa phương này, tăng thu nhập ở đây, nhưng kết quả là nó sẽ bị mang đi cho nhà vua. Thế tôi làm việc vất vả để làm gì? Hơn nữa, nếu tôi phát triển quá nhiều quá tốt, có khả năng là đó sẽ khiến nhà vua lo sợ, sau đó giết tôi. Thế tôi tốt hơn là không phát triển quá nhiều. Không chỉ là vậy, tại vì tổ chức càng chặt chẽ thì cũng có nghĩa là chức năng của chính phủ trung ương càng quan trọng. Thế quý tộc sẽ tranh thủ làm quan ở trung ương, dựa vào quan chức trung ương, họ có thể hưởng thụ tài phú rất nhiều. Điều đó cũng sẽ khiến họ chuyển sang đi phát triển kỹ thuật làm quan, nhưng dần dần mất đi kỹ năng của tổ tiên họ, tức là tổ chức và chỉ huy quân đội. Đó là một quá trình hư hỏng của quý tộc. Nhà Tần có chấp hành chế độ khoa cử, hoàng đế nhà Tần có từng dùng những quan lại mà xuất thân từ bình dân để kìm hãm thế lực của quý tộc. Sau đó sức chiến đấu của quý tộc nhà Tần càng ngày càng yếu. Cuối cùng nhà Tần phải nhập khẩu thủ lĩnh của người Sa Đà từ bên Tây để phòng vệ biên cương. Đến thế kỷ này, nhà Tần sụp đổ, người Khiết Đan nổi lên ở miền Tây của vùng Đông Bắc, làm Vương quốc Bộc Hải giải tán, thống nhất vùng Đông Bắc và chinh phục một phần của miền Bắc Trung Quốc. Họ chấp hành một hệ thống song nguyên. Ở vùng Đông Bắc, họ có một cơ cấu chính phủ trung ương, điều khiển các quý tộc, không có phân loại đẳng cấp. Ở miền Bắc Trung Quốc, họ lập chấp hành chế độ khoa cử, hấp thu người Hán làm quan lại. Có thể nói rằng sau khi nhà Tần sụp đổ, tầng lớp quý tộc của Trung Quốc cũng cùng theo bị biến mất. Người Hán đều phải đi thi khoa cử mới có thể làm quan.
Sau đó nhà vua của người Khiết Đan bị Hán hóa thái quá, họ tấn công quan lại người Hán để kìm hãm thủ lĩnh Bộ Lạc, không biết tôn trọng thủ lĩnh Bộ Lạc nữa. Cuối cùng tạo cơ hội cho người Nớ Chân ở miền Bắc của vùng Đông Bắc. Thủ lĩnh Nớ Chân chiêu tập lại một liên minh mới và hướng Nam tiêu diệt chính quyền của người Khiết Đan ở Trung Quốc. Nhưng mà sau đó nhà vua của người Nớ Chân cũng bị Hán hóa thái quá, thậm chí để người Nớ Chân đi thi qua cử, làm quý tộc Nớ Chân thích làm quan ở Trung Quốc, nhiều hơn làm thủ lĩnh ở vùng Đông Bắc. Sức chiến đấu của quý tộc Nớ Chân suy thoái, cuối cùng bị người Mông Cổ tiêu diệt. 400 năm sau, hậu duệ của họ cũng sẽ lặp lại sai lầm cũ của họ, tức là người Man nổi lên ở vùng Đông Bắc, chinh phục Trung Quốc. Nhà vua để người Man đi thi qua cử, sau đó tấn công bình dân người Man, kìm hãm quý tộc người Man. Cuối cùng sức chiến đấu của người Man cũng bị suy thoái, họ giống như người Hán mất đi tầng lớp quý tộc của họ. Khi Tân La kết thúc thời đại Tam Quốc của dân tộc Triều Tiên, họ không có chấp hành chế độ khoa cử, nhưng mà quý tộc của họ vẫn có bị hư hỏng. Họ có phân loại đẳng cấp quý tộc của họ, và những quan chức quan trọng đều là tộc quyền bị những quý tộc có phẩm cấp cao. Họ tập trung sinh sống ở đô thành, đó là ở Gyeongju vào bây giờ. Họ dần dần làm quen với cuộc sống làm quan, và mất đi năng lực tổ chức người dân thành quân đội. Cuối cùng vào thế kỷ 10, hậu tộc ở địa phương cũ của Baekde và Cao Câu Ly nổi lên. Dân tộc Triều Tiên lại phân liệt thành 3 tập đoàn. Sau đó vương quốc Bộc Hải bị người Khiết Đan tiêu diệt. Tập đoàn hậu tộc ở vùng Triều Tiên chiêu tập những quý tộc đã mất đi quốc gia mình, vì vậy có lực lượng có thể thống nhất lại toàn bản đảo Triều Tiên, xây dựng một quốc gia mới có tên là Cao Ly. Đó chính là nguồn cội của tên Korea của bây giờ. Sau đó Cao Ly chấp hành chế độ khoa cử, nhưng không có triệt để như Trung Quốc, vẫn có gìn giữ một tầng lớp quý tộc, chỉ là không có phân loại đẳng cấp rõ ràng như ngày xưa. Quan chức quan trọng vẫn là do những quý tộc cha truyền con nối, và bình dân không có điều kiện đi thi khoa cử. Họ có tập quyền hóa nhiều hơn ngày xưa, nhưng không có quá nhiều, cho nên sức chiến đấu của quý tộc họ vẫn rất mạnh. Người Khiết Đan có công kích họ mấy lần đều thất bại. Nhưng mà những quý tộc ở đô thành vẫn có hư hỏng như ngày xưa. Họ thích làm văn quan, không thích làm võ quan lên chiến trận, cho nên võ quan là do những hậu tộc cấp thấp đảm nhiệm. Đến thế kỷ 12, những võ quan ở đô thành cảm thấy mình không được coi trọng, cho nên phát động cuộc đảo chính, sát hại quý tộc quan trọng, bắt buộc nhà vua làm bù nhìn. Sau đó tập đoàn của họ kiểm soát chính quyền. Đến thế kỷ 13, Mông Cổ công kích Cao Ly, những quý tộc cấp cao và hoàng gia liên hợp thế lực của Mông Cổ tiêu diệt tập đoàn võ quan, nắm bắt lại chính quyền. Cũng là vì vậy, sau đó hoàng gia Cao Ly rất phụ thuộc vào sự che chở của Mông Cổ. Nhà vua Cao Ly thậm chí tiếp nhận thói quen của người Mông Cổ. Nhưng mà đến thế kỷ 14, thế lực Mông Cổ bị nhà Minh đuổi ra đến Thảo Nguyên. Hoàng gia Cao Ly mất đi sự che chở của Mông Cổ, có một hậu tộc cấp thấp làm võ quan lại phát động cuộc đảo chính. Lần này trực tiếp phế truất hoàng gia, xây dựng một quốc gia mới gọi là nhà Triều Tiên và lập đô ở Seoul, vì sợ hãi công kích từ vùng Đông Bắc. Nhà Triều Tiên vẫn có gìn giữ tầng lớp quý tộc, họ được gọi là tầng lớp lớn ban, chỉ có họ mới có đặc quyền đi thi khoa cử. Trong lịch sử tiếp theo, đấu tranh nội bộ của họ rất khốc liệt, nhưng chỉ ảnh hưởng đến cấp trung ương, không có làm quốc gia phân liệt, tại vì họ có thể đấu tranh trên quan trọng, không cần đấu tranh trên chiến trận. Nhưng sức chiến đấu của họ cũng không bằng với tổ tiên của họ nữa. Khi đối mặt với công kích của Nhật Bản vào thế kỷ 16, họ phải nhờ sự giúp đỡ của nhà Minh. Khi người Man công kích họ vào thế kỷ 17, họ cũng phải đầu hàng. Vào thế kỷ 7, sau khi Tân La tiêu diệt Baekde, nhà Tần tiêu diệt Cao Câu Ly, điều đó làm những thủ lĩnh ở vùng Nhật Bản rất sợ hãi, tại vì trước khi đó họ có quan hệ rất gần gũi với Baekde. Họ là nhờ Baekde nhập vào văn hóa và kỹ thuật của Trung Hoa, và cũng có thông hôn với quý tộc của Baekde. Sau khi Baekde bị tiêu diệt, cũng có nhiều quý tộc của họ tháo chạy đến Nhật Bản, hòa nhập vào tầng lớp quý tộc của Nhật Bản. Sự phát triển tổ chức của Nhật Bản nhiều nhất chỉ dừng lại ở sự phân loại đẳng cấp quý tộc. Họ phát triển ra hệ thống phong kiến của mình, không bao giờ tiếp nhận chế độ khoa cử. Và chúng ta cũng có thể nhìn thấy hiện tượng của sự hư hỏng quý tộc trong lịch sử Nhật Bản. Nhật Bản được chính thức xây dựng vào thế kỷ 7. Họ bắt đầu xây dựng một cơ cấu chính phủ trung ương ở đô thành. Khi bắt đầu, đấu tranh nội bộ của họ rất khốc liệt. Chính quyền không ổn định. Phải đến thế kỷ 8, họ xây dựng lại một đô thành mới ở Kyoto. Nhà vua của họ mới có thể thoát khỏi thế lực cũ, tạo nên một đội ngũ quan lại chặt chẽ hơn.
Nhưng giống với lịch sử của Tân La và Cao Ly, những quý tộc tập trung ở Kyoto thích làm quan hơn, không thích đi chiến trận, dần dần mất đi sức chiến đấu. Khi bắt đầu, quý tộc Nhật Bản là tập trung ở miền Tây của đảo Honshu, bên này là khu vực phát triển hơn. Và sau đó, có một số quý tộc ra khỏi đô thành, đi khai thác bên đông của đảo Honshu. Khi đó, nhà nước Nhật Bản không có kiểm soát được tất cả lãnh thổ của Nhật Bản. Ở xung quanh vẫn có nhiều manji là không có gia nhập liên minh quý tộc của họ. Cho nên, những quý tộc đi khai thác bên đông, họ phải luôn luôn chiến đấu với bộ là manji. Cho nên họ tự rèn luyện trong chiến tranh. Đến thế kỷ 12, họ phát hiện mình có năng lực nhiều hơn những quý tộc ở bên Tây. Kết quả là họ bắt buộc thiên hoàng làm bù nhìn, lấy phong địa của mình làm trung tâm chính trị của toàn Nhật Bản. Giống như tình huống của châu Âu, sau khi đó quý tộc của họ luôn luôn đi chiến tranh với nhau. Phải đến thế kỷ 17, họ mới chẳng nản với chiến tranh, tập trung phát triển phong địa nho nhỏ của mình, không đi đấu tranh với người ta nữa. Nhật Bản bước vào thời kỳ Edo, được hưởng thụ sự hòa bình trong 200 năm. Đến thế kỷ 19, những quý tộc ở Edo, tức là ở đô thành của Nhật Bản của khi đó, không thể nói họ đã mất đi sức chiến đấu, tại vì quý tộc của Nhật Bản không phải tập trung ở đô thành, chỉ có thể nói họ đã không theo kịp với thời đại. Đến đó, những quý tộc ở Tây Nam Bộ họ tiếp cận với cung đường thương mại trên biển hơn, có hấp thu văn hóa ngoại lai nhiều hơn. Sau đó, quý tộc của phiên Satsuma hợp tác với quý tộc của phiên Chōshū, họ được thiên hoàng ủng hộ lật đổ chính quyền Edo và cải cách toàn Nhật Bản. Trước khi chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc, hải quân Nhật Bản là do những quý tộc xuất thân từ phiên Satsuma kiểm soát, lục quân là do những quý tộc xuất thân từ phiên Chōshū kiểm soát. Và sau chiến tranh thế giới thứ hai, Nhật Bản đã trở thành một quốc gia mới rồi, tại vì quan lại họ của bây giờ cũng giống với quan lại Trung Quốc của ngày xưa, họ cũng phải đi thi và thích làm quan nhiều hơn chiến đấu. Tất nhiên, bộ trưởng của họ là được bầu cử ra, vẫn có gìn giữ một phần tính phong kiến, nhưng nghề tinh hoa của họ là tập trung ở đô thành, tức là Tokyo. Ý hay nhiều, sức chiến đấu của nghề tinh hoa của họ chắc là không bằng với tổ tiên của họ nữa.